Có một đôi vợ chồng trẻ, để xây dựng một ngôi nhà như mơ ước, cả hai đã vướng phải một món nợ lớn. Túng thế, họ quyết định đến Las Vegas để cầu may thế nhưng lại bị thua sạch tiền. Trong tình thế cấp bách có một tay tỷ phú đề nghị trả $1 triệu để ngủ với cô vợ. Thế các chim non nghĩ là anh chồng có đồng ý làm tuần lộc. Tự cắm chiếc sừng xinh đẹp lên đầu mình không, hôm nay tôi sẽ giới thiệu bộ phim Lời cầu hôn khiếm nhã. David Murphy ngồi dưới mưa bên cầu tàu than thở về cuộc hôn nhân tan vỡ với cô vợ Diana. Trong khi đó, gái Diana ngồi trên một chiếc xe buýt trên đường đến bến tàu. Hồi tưởng về ông chồng cũ, David, cô và David gặp nhau theo một cách rất trần tục, đó là ở trường trung học. David là học sinh năm cuối và cô là sinh viên năm nhất. Khi cô 19 tuổi, David cầu hôn cô trên bến tàu. Phụ huynh hai bên đều phản đối, thế là hai anh chị xách nhau bỏ trốn. Kể từ đó, đôi chim cu sống trong một ngôi nhà rẻ tiền. David tốt nghiệp đại học và tiếp tục xin việc tại công ty kiến trúc. Ngoài thời gian đốt lò nướng khoai với gái, David tập trung thiết kế ngôi nhà mơ ước của họ. Anh trai hy vọng ngôi nhà này sẽ gây tiếng vang giúp anh đổi đời. Cô vợ làm việc trong lĩnh vực bất động sản, phụ giúp chồng trang trải chi phí. Cặp đôi hoàn cảnh này không đến mức hoàn hảo, nhưng chúng nó thật lòng yêu nhau các chế ạ. Không có tiền đi du lịch, anh chồng dẫn cô vợ đi quanh khu phố ngắm nhà hàng xóm. Trả giá cho sự bốc đồng của tuổi trẻ, cặp chim cu phải chịu đựng cuộc sống quá đỗi. Đỗ nghèo khỉ này, hai vợ chồng từng tự tin rằng chỉ cần tình yêu, họ sẽ vượt qua tất cả, nhưng sau những mới mẻ ban sơ của buổi đầu khám và phá đốt lò nướng củ khoai khét lẹt, hai anh chị bắt đầu thấy nản. Cuối cùng, hai vợ chồng đầu tư tất cả những gì họ có để xây dựng dự án đặc biệt của David. Diana tìm thấy một bất động sản bên bờ biển ở Santa Monica, nơi có thể xây dựng ngôi nhà. Khi đang xây dựng thì con virus corona kéo đến, anh chị bất động sản và kiến trúc sư thất nghiệp nằm nhà. Lúc này, hai vợ chồng cần $50.000 để giữ mảnh đất họ vừa mua ở Santa Monica. Xoay sở mãi không xong, David buộc phải đến gặp cha mình để vay $5.000, còn thiếu $45.000 nữa. Cô vợ căng thẳng quá mức bắt đầu nói mớ trong lúc ngủ, ông chồng méo ngủ được. Thức trắng đêm để tìm cách, ngày hôm sau, cả hai quyết định đến một sòng bạc ở Las Vegas. Ở đó, họ háo hức đánh cược số tiền của mình với hy vọng thắng được số tiền còn thiếu. Buổi tối hôm đó, cặp đôi thắng như trẻ tre, áp dụng nát các chiêu trò trong các bộ phim tàu công phu Đỗ Thánh. Họ lao vào các trò đen đỏ suốt đêm với lý tưởng cách mạng sục sôi nhiệt huyết. Tuy nhiên, lý tưởng không thôi không đủ để đảm bảo may mắn ở Las Vegas. Trong khi David đang dồn tiền đánh cú chót thắng ăn hết chết tèo luôn ở trò chơi Crab. Họ đã thắng rất nhiều tiền từ trò chơi này. Diana tranh thủ ra ngoài mua sắm. Khi đang khám phá các cửa hàng, cô ấy đã thu hút sự chú ý của tỷ phú John Gates. Ngay lập tức tay chơi khét tiếng, bị mê hoặc bởi vẻ đẹp của Diana. Ánh mắt của họ chạm nhau thoáng qua nhưng đủ để anh chàng tò tò bám đuôi cô gái. Vẫn đang mải mê ngắm nhìn những món đồ xa xỉ, Diana tìm thấy một chiếc váy đen thanh lịch. Cô ướm thử chiếc váy lên người và nhìn mình trong gương. Tại thời điểm này, Gates nói từ phía sau Diana, người không hề biết rằng John đang theo dõi cô. Anh ấy đề nghị mua cho Diana chiếc váy, thể hiện rõ thành ý của anh. Nhưng Diana lập tức từ chối. Cảm thấy không thoải mái với người đàn ông lạ, Diana rời đi. Với Diana, dường như Gates là kiểu đàn ông tin rằng mình có thể mua bất cứ thứ gì bằng tiền. Loại niềm tin này quá khác biệt với những người sống vì tình yêu như cô. Đối với Gates, mọi thứ đều là một cuộc chinh phục. Cho dù là trong kinh doanh hay tình yêu, nó đều có thể được giải quyết theo cùng một cách. Thông qua tiền bạc. Diana quay về chỗ David khi anh đang ăn mừng số tiền khủng đã kiếm được trong một khoảng thời gian ngắn. Đêm đó, David và Diana đếm số tiền thắng cược của họ, lên tới khoảng $25.000. Cặp đôi say sưa với số tiền mới giành được, David ném những tờ tiền về phía Diana, người đang lăn lộn trên giường. Để ăn mừng chiến thắng, cặp đôi đã đốt lò, nướng khoai ngay trên đống tiền vừa kiếm được. Tuy nhiên, tối hôm sau, thần may mắn không mỉm cười với họ. Họ thua gần hết số tiền mới kiếm được, cả hai cùng tới nhà hàng để có thời gian nghỉ ngơi ngắn ngủi. Chỉ còn $4.100, họ suy nghĩ xem có nên chơi tiếp hay không. Họ quyết định lật một đồng xu để đi đến quyết định. Tuy nhiên, rõ ràng là cả hai vẫn muốn chơi. Và không lâu sau đó, hai vợ chồng trắng tay, đậu xanh rau má, đen còn hơn đít nồi. Khi họ đang rời khỏi sòng bạc, cặp đôi nhận thấy một vụ náo động ở một bàn khác. Tỷ phú John Gates đang chơi poker bằng cách sử dụng chip poker vàng tương đương với $10.000 cho mỗi chip. Gates đã thua nhiều trận liên tiếp, nhưng khi nhìn thấy Diana trong đám đông đang theo dõi mình, anh ta đã giành được chiến thắng đầu tiên trong đêm. Tin rằng Diana đã mang lại may mắn cho anh ta tiếp cận cô và David. Người đàn ông giàu có muốn mượn tạm cô vợ của David để giúp anh bóc bài.
Mặc dù David trả lời rằng việc đó là tùy thuộc vào Diana, nhưng anh vẫn khuyến khích cô làm điều đó, tin rằng làm như vậy sẽ không có hại gì. Anh ta coi cử chỉ của Gates là một hành động vô hại, chủ yếu là vì sự tự tin và tin tưởng của anh đối với Diana. Diana đồng ý và cô ấy vụng về hỗ trợ Gates trong trò chơi. Sau khi thua một ván bài khác, Gates hỏi Diana chơi trò chơi nào mà cô ấy quen thuộc. Diana trả lời rằng cô ấy đã chơi xúc xắc. Khi nghe thấy điều này, Gates nhìn vào một trong những trợ lý của mình và nói một từ duy nhất: một. Sau đó, người trợ lý bắt đầu hành động và sắp xếp một tấm séc trị giá $1 triệu. Sòng bạc chuẩn bị một hộp thủy tinh với các chip poker vàng trị giá $1 triệu. Gates và Diana di chuyển đến bàn craps. Diana bắt đầu tung xúc xắc. Cô ấy cần số 7 hoặc số 11. Trước cặp mắt theo dõi của mọi người, cô ấy ném xúc xắc. Cả hai mặt xúc xắc đều ngửa lên để lộ ra số 5 và số 2. Đám đông bùng nổ cuồng nhiệt và Diana chạy đến ôm lấy David. Cảm thấy vui mừng khôn xiết vì trải nghiệm chỉ có một lần trong đời. Sự kiện này khơi dậy cảm giác hồi hộp từ Diana và làm cô ấy thích thú. Không phải ngày nào bạn cũng có thể đánh bạc với những con chip vàng. Mặc dù tiền không thể mua được hạnh phúc, nhưng tiền có thể làm rất nhiều thứ tuyệt vời khác cho bạn. Gates một lần nữa tiếp cận cặp đôi và mời họ ăn mừng hàng triệu đô la mà họ đã giúp anh ta giành được. Gates thậm chí còn đề nghị trả tiền cho chỗ ở tại khách sạn của họ. Cặp đôi ngay lập tức chấp nhận lời đề nghị của Gates. David và Diana ở trong một căn phòng khách sạn mà họ thậm chí không thể mơ tới. Một lúc sau, cặp đôi nhận được tiếng gõ cửa. Đó là một người tên là Mr. Sarkoford. Anh ta đưa cho David một chiếc hộp màu đỏ do Gates gửi cho Diana. David mở chiếc hộp để lộ chiếc váy đen mà Diana đã để mắt vào đêm hôm trước. Diana ngạc nhiên, nói với David rằng nó có giá $5.000. Tối hôm đó, họ đến tham dự bữa tiệc của Gates. Trong cả đêm, cặp đôi dành thời gian của họ với Gates. Gần cuối, Gates đưa cho cặp đôi một đề nghị: anh ấy sẽ cho họ $1 triệu. Đổi lại, Gates sẽ có Diana trong một đêm. Đương nhiên, David và Diana rất tức giận trước lời đề nghị của Gates. Cả hai đều từ chối, nhưng Gates có cảm giác rằng cuối cùng họ sẽ thay đổi quyết định. Gates rời đi để đi họp, để lại hai vợ chồng Murphy trong tâm trạng cay đắng. Lời cầu hôn khiếm nhã này đã làm rung chuyển cả hai và mối quan hệ của họ bắt đầu lung lay. Điềm báo cuộc hôn nhân đến hồi tan vỡ. $1 triệu là số tiền quá lớn, họ đang cần tiền và cơ thể của Diana có thể giải quyết hết mọi rắc rối. Đậu xanh rau má cái sừng trị giá $1 triệu, thật khó chối từ phải không anh em? Trong đêm, David và Diana không thể ngủ, cả hai người họ vẫn đang suy nghĩ về đề xuất của Gates. Sau khi giả vờ ngủ một lúc khá lâu, cặp đôi cuối cùng quyết định nói về vấn đề này. Cuối cùng, ông chồng cam tâm tình nguyện làm một chú tuần lộc, cô vợ cũng không quên đảm bảo dù ngủ với người khác nhưng vẫn rất yêu chồng. Gates sẽ chỉ có thể xác chứ không phải tâm trí cũng như trái tim của cô ấy. Sáng hôm sau, David liên lạc với một người bạn luật sư cũ của anh ta tên là Jeremy Green. David nói rằng họ đã chấp nhận lời đề nghị khiếm nhã kia. Quá tức giận, Jeremy nói với David rằng anh ta có thể đã thương lượng ít nhất $2 triệu chứ không phải chỉ một. Cuối cùng, Jeremy đến sòng bạc với một hợp đồng được soạn thảo có các điều khoản rất cụ thể. Với điều này, Diana sẽ đi cùng với Gates. Trước khi rời đi, David hôn tạm biệt Diana. David tới một quán bar gần đó với Jeremy. Khi ở đó, anh ta bị ám ảnh bởi những ánh đèn rẻ tiền và những hoạt hình kinh dị bao quanh. Anh chồng cảm thấy hối hận và không cam tâm biến vợ mình thành Hà Thiên Lộn. David chạy nhanh về phía phòng khách sạn của Gates. Thật không may, anh ta đến quá muộn, và Gates và Diana đã rời khỏi máy bay trực thăng. Trong phần còn lại của đêm, David rơi vào trạng thái điên cuồng như vô hồn. Trong khi đó, Diana được đưa lên du thuyền riêng của Gates. Ở đây, cô ấy nói chuyện với Gates một cách thách thức khi cô ấy cảm thấy bực bội vì mình bị đặt vào một tình huống như vậy. Đây là lúc Gates lấy ra một đồng xu và đề xuất chơi trò tung hứng. Nếu thua, anh ta sẽ để Diana đi và coi như thỏa thuận của họ đã vô hiệu. Nhưng nếu anh ta thắng, thì họ sẽ chơi trò chơi con búm. Gates tung đồng xu, cuối cùng anh thắng. Nhân vật của Gates xoay quanh những thao tác thông minh và mong muốn chinh phục và chiếm hữu của anh ta. Khi Diana càng chống lại thì ham muốn chiếm hữu của Gates càng tăng lên, anh muốn có cô nhiều hơn. Sáng hôm sau, Diana nhìn thấy ông chồng tuần lộc ngồi ủ rũ trong phòng khách sạn. David đứng dậy, và không nói một lời, hai người họ ôm hôn nhau. Họ tuyên bố tình yêu của họ dành cho nhau, và cố quên những gì đã xảy ra. Khi trở về nhà, họ phát hiện ra rằng tài sản của họ gần đây đã bị tịch thu và bán lại. Họ hỏi ai đã mua tài sản của họ nhưng vì đó là thông tin mật nên không thể tiết lộ cho họ. Tức giận, cặp vợ chồng bỏ đi trong cơn thịnh nộ. Theo thời gian, mối quan hệ trong quá khứ với Gates bắt đầu ám ảnh họ.
Điều này ảnh hưởng đến David nhiều nhất, anh không thể quên được chiếc sừng xinh đẹp trên đầu mình. Không lâu sau, David bắt đầu cáo buộc Diana đã gặp John Gates. Cuộc sống hai vợ chồng bắt đầu bất ổn. Một ngày nọ, Diana quyết định tìm cách để mua lại tài sản của họ. Bây giờ họ đã sở hữu 1 triệu đô la, nên Diana tự tin mình sẽ làm được. Cô tranh thủ sự giúp đỡ của bạn mình để tìm ra người đã mua tài sản của họ. Gái bàng hoàng và giận dữ khi phát hiện ra rằng đó chính là John Gates. Cô vội vã đến một nhà hàng nơi Gates đang có một cuộc họp ăn trưa. Sau khi xông vào bên trong, cô ấy kéo tấm phủ bàn, làm đổ thức ăn và đồ uống lên khắp các doanh nhân. Gates đưa Diana ra bên ngoài. Khi Diana hỏi Gates về việc mua tài sản của họ, Gates giả vờ không biết gì, nói rằng anh ta chỉ đơn giản là nhìn thấy một cơ hội kinh doanh. Cuộc chinh phục của John Gates không chỉ dừng lại ở buổi tối hôm đó trong sòng bạc. Gates có quá nhiều tiền và quá ít sự đồng cảm. Anh ấy muốn Diana, đối với anh ấy, việc hủy hoại cuộc sống của ai đó là điều không cần phải bận tâm. Mọi người chỉ là một món đồ chơi đối với Gates, và nếu anh ta không thể uốn nắn họ theo ý mình, thì anh ta sẽ bẻ cong mọi thứ khác xung quanh họ. Trở về nhà, Diana kể về những gì đã xảy ra với David. Nhưng khoảnh khắc cô ấy đề cập đến việc gặp Gates, David ném chai rượu vào tường mà không nghe thấy Diana nói gì. Bất chấp những nỗ lực giải thích của cô ấy, sự ghen tuông làm David mắt mờ tai điếc và anh ấy không tin vợ mình. Anh ta hỏi vợ mình có thích khi làm tình với người khác không, và kể chi tiết bọn họ đã làm gì trong đêm đó. Diana từ chối trả lời anh. Vì cuộc tranh cãi của họ, David rời khỏi nhà và không quay trở lại. David ở với Jeremy, bạn của anh ấy. Jeremy nhận được cuộc gọi từ Diana, người đang tìm David. Jeremy cố gắng thuyết phục cả hai nói chuyện, biết rõ rằng cả hai vẫn còn yêu nhau. Diana cố gắng liên hệ với David, tuy nhiên, David từ chối nói chuyện với cô ấy. Điều này hẳn khiến những cặp tình nhân chán nản, những người đã dành cả đời để tin rằng tình yêu của họ là bất khả chiến bại và không gì có thể chia cắt hai người. Hai vợ chồng Murphy ly thân trong vài tuần sau đó. David ở trong một căn lều tồi tàn, dột nát. Cả hai người họ đều cảm thấy những tuần trôi qua trong sự khắc khoải, cảm thấy lạc lõng khi không có nhau. Một ngày nọ, sếp của Diana vui mừng báo rằng dịch bệnh chấm dứt, tiếp tục đi làm khách hàng mở hàng là một tỷ phú giàu có đang đợi ở văn phòng để mua một căn biệt thự. Tất nhiên, Diana rất khó chịu khi thấy đó chính là Gates. Diana từ chối hỗ trợ anh ta, nhưng ông chủ của cô ấy đe dọa sẽ sa thải nếu cô ấy không làm vậy. Vì vậy, Diana và Gates đi khắp nơi với lý do là mua một căn nhà. Cuối cùng, họ lái xe đến một bất động sản lớn đắt hơn đáng kể và đã có chủ. Khi họ bước vào, Diana nhận ra rằng đó là tài sản của Gates. Bất chấp những nỗ lực không ngừng của Gates trong việc khiến Diana say mê anh ta, hay mê tiền của anh ta cũng được, Diana vẫn nhất quyết chối từ. Ngoài tư vấn bất động sản, Diana còn là giáo viên dạy quyền công dân. Một buổi chiều trong giờ học của cô, John Gates bước vào lớp. Anh ta trồng cây si ở đó mặc kệ ánh mắt tò mò của đám học sinh. Sau đó, John đưa Diana trở lại biệt thự của ngày hôm trước và kể cho cô ấy một câu chuyện. Anh kể cho cô ấy nghe về cuộc gặp gỡ giữa anh với một cô gái xinh đẹp khi còn trẻ và cách anh không thể tiếp cận cô ấy vì hồi đó anh quá nhút nhát. Anh ấy kết thúc bằng cách nói với cô ấy rằng anh ấy không bao giờ muốn điều như vậy xảy ra nữa. Cuối cùng, bị đánh lừa bởi sự quyến rũ của anh ta, Diana và Gates bắt đầu một mối tình lãng mạn. Cô ấy quên rằng những khó khăn và rắc rối của cô đều do Gates mang lại. Gates giờ đã có được những gì mình muốn, và dường như anh đã có thể chứng minh rằng trên thực tế, anh có thể mua được tình yêu. Trong khi đó, David trở nên chán nản hơn khi nhớ lại những kỷ niệm hạnh phúc về Diana. Cuối cùng, anh ta cố gắng đưa Diana trở lại. Một buổi tối, David theo Gates và Diana đến một khách sạn. Khi họ đi đến lối vào, David xuất hiện, rằm mình trong mưa. David cố gắng nói chuyện với Diana trước khi xông vào tẩn cho tình địch một bài học. Anh ta ngã xuống đất và bất tỉnh. Sarkophus đưa David về lán của anh ta. Trong vài tuần sau đó, David đã cố gắng để kéo vợ quay về. Anh đã nộp đơn xin làm giáo viên kiến trúc. Tại đây, anh hoàn toàn thích công việc giảng dạy và chứng tỏ mình rất giỏi trong việc truyền cảm hứng hiệu quả cho học sinh. Một ngày nọ, Jeremy đến thăm anh ngay sau khi buổi dạy học kết thúc. Anh ta nói với David rằng Diana muốn ly hôn. Diana và Gates tham gia một cuộc đấu giá động vật. Gates bị mắc kẹt trong một cuộc chiến tranh giành lấy một con hà mã. Mọi người đều tin rằng Gates đã chiến thắng cho đến khi David bước vào. Đáng ngạc nhiên, anh ta lấy hết số tiền bán vợ 1 triệu đô la ra để đặt cược. Bằng cách từ bỏ tiền, David đã chứng minh một quan điểm rằng tiền chẳng có nghĩa lý gì đối với anh nếu không có Diana. David xin lỗi về hành vi trước đây của mình, anh ấy nói với Diana về những gì anh ấy học được, rằng các cặp vợ chồng ở bên nhau không phải vì họ quên đi những tổn thương mà họ đã gây ra cho nhau, mà vì họ học cách tha thứ cho nhau. Tất cả những gì Gates có chỉ là tiền.
Với những lời này, David ký vào giấy ly hôn và rời đi. Về phần Gates, anh ấy nhìn khoảnh khắc đầy cảm xúc của họ từ xa với vẻ mặt tiếc nuối. Vào lúc này, Gates đã thua cuộc, ngay cả khi đã trải qua quãng thời gian dài để có Diana, một điều gì đó trong anh nhận ra rằng như vậy là chưa đủ và sẽ không bao giờ là đủ. Cuối cùng thì anh ấy cũng hiểu được điều gì đó lớn hơn và sâu sắc hơn tất cả những điều anh ấy biết. Diana, Gates và Sarkophag lái xe về nhà. Gates bắt đầu để ý đến cảm giác của Diana, vì vậy anh ấy bắt đầu nói về một câu lạc bộ triệu đô. Bất chấp sự bối rối của mình, Sarkophag chơi một cách trôi chảy cùng với trò đố chữ với chủ nhân của mình và xác nhận sự tồn tại của nó, ngụ ý rằng câu lạc bộ có những phụ nữ khác như Diana, người mà Gates đã giành được qua 1 triệu đô la. Diana nhìn thấu trò hề và ngay lập tức hiểu rằng Gates đang bịa ra chuyện khiến cô cảm thấy khó chịu và bỏ đi. Cô nhận ra rằng Gates biết Diana thực sự cảm thấy thế nào và sẵn sàng từ bỏ. Sau đó, cô hôn Gates lần cuối, cảm ơn anh đã để cô ra đi. Không rõ tại sao Diana lại cảm ơn Gates vì điều này giống như việc anh ta sở hữu cô ấy, nhưng sự thật là như vậy. Trước khi cô rời đi, Gates đưa cho Diana đồng xu mà anh đã lật vào đêm hôm đó trên du thuyền để cầu may. Khi Diana chạy theo xe buýt, Sarkophag hỏi Gates tại sao anh lại để cô ấy đi. Gates thừa nhận rằng bây giờ anh hiểu rằng Diana sẽ không bao giờ nhìn anh như cách cô ấy nhìn David. Trong xe buýt, Diana nhìn vào đồng xu may mắn của Gates và phát hiện ra rằng nó có 2 đầu. Diana đến bến tàu nơi David đã cầu hôn cô để ghi nhớ tình yêu của họ để họ có thể làm lại từ đầu. Trước sự ngạc nhiên của cô, David đã ở đó, than thở về những gì anh ấy nghĩ là dấu chấm hết cho cuộc hôn nhân của họ. Cô tiếp cận anh, và cả hai lần nữa tuyên bố tình yêu của họ dành cho nhau, tại chính nơi họ đã từng đính hôn. Nhìn chung, bộ phim này là một sự khẳng định lại các giá trị lãng mạn. Tóm tắt thế thôi, chào các chim non.